Chào các bạn đã quay lại với kênh Cua Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm lòng xào dưa rất đơn giản lại vô cùng hấp dẫn nha. Đặc biệt với bí quyết làm sạch lòng heo hiệu quả, giúp lòng trắng thơm lại giòn nữa nha. Làm sạch lòng kiểu này xào hay nướng cũng ngon hết sảy luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ đi làm sạch lòng heo trước nha các bạn. Lòng heo mình làm kỹ để bán hết mùi hôi thì món ăn của mình mới ngon. Đây là lòng già mình mua ở chợ Việt Nam. Mình rửa sơ rồi cho vào đây 2 muỗng canh bột mì, 1 muỗng canh muối. Muối sẽ giúp khử trùng và bán đi mùi. Còn bột mì bám trên thành ruột sẽ rửa trôi hết những nhớt bẩn ở trong ruột. Mình nhào thật là kỹ và vuốt ruột già như thế này. Sau đó rửa sạch lại với 3 lần nước nữa nha. Lộn ngược cái phần ruột bên trong và mình làm tương tự nha các bạn. Rồi mình rửa lại với nhiều lần nước cho đến khi nước trong ha. Bên trong ruột có nhiều mỡ, mình bóc hết cái phần mỡ này đi. Khi ăn sẽ giòn ngon hơn và không bị ngán nè. Cuối cùng để cho phần ruột già này thơm hơn thì mình vắt vào đây 1 quả chanh, cho vào thêm 1 muỗng canh muối, nhào đều, vuốt dọc ruột già, phần ngoài lẫn phần bên trong ruột luôn nè. Chanh sẽ khử mùi rất tốt đó các bạn. Mình rửa sạch lại một lần nữa và để cho ráo ha. Bây giờ mình sẽ đem đi trụng lòng, giúp khử mùi thêm một lần nữa và giúp lòng định hình mình sẽ dễ cắt hơn đó các bạn. Cho nước vào nồi, đun sôi, sau đó cho thêm 1 muỗng canh rượu trắng và 1 muỗng canh nước mắm. Nước sôi lên thì mình cho lòng vào trụng sơ, cho săn lại rồi mình tắt bếp. Chuẩn bị 1 thau nước lạnh. Cho vào đây 1 muỗng canh giấm. Mình ngâm lòng vừa trụng vào ngay trong nước lạnh để lòng được trắng nha. Tiếp theo mình sẽ đi sơ chế những nguyên liệu này. Tỏi thì dùng khoảng 20g, đập dập và băm nhỏ ra. Dùng thêm 1 củ hành tím, mình cũng đập dập và băm nhỏ luôn. Hành lá thì dùng một ít cắt khúc để lát mình nêm vào cuối cùng. Dùng thêm 2 trái cà chua, mình cắt múi cao như thế này. Thêm một ít ớt cắt lát nếu thích ăn cay ha. Mình dùng ở đây là một cây cải muối chua khoảng 500g, cắt nhỏ vừa ăn như vậy nè. Bây giờ mình cắt lòng ra thành từng miếng vừa ăn. Lúc nãy mình trụng lòng cũng giúp mình dễ cắt hơn đó các bạn. Tất cả nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ đi xào lòng ha. Cho dầu vô chảo. Dầu nóng thì mình cho tỏi và hành tím vào phi thơm. Sau đó mình cho lòng vào xào. Mình xào cho lòng săn lại và ra bớt mỡ ha. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường. Trộn đều. Thêm vào 1 muỗng canh nước mắm. Nếu lòng ra nhiều nước thì mình nhớ đổ bớt nước đi nha. Mình xào nhanh với lửa trên trung bình để lòng không bị dai nha các bạn. Sau đó thì mình cho ra đĩa và sử dụng lại cái chảo này luôn. Cho vào khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào phi thơm. Tiếp theo mình cho dưa vào xào thật nhanh với lửa lớn trong khoảng 1 phút.
Sau đó mình cho lòng vào. Tiếp tục xào khoảng 1 phút nữa. Mình giảm lửa và nêm gia vị vào gồm có 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Đảo đều cho tan gia vị. Sau đó thì mình cho cà chua vào, đảo đều khoảng 30 giây. Bạn nào thích ăn cà chua mềm hơn thì mình có thể đảo thêm 30 giây nữa nha. Các bạn nhớ nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cuối cùng thì mình cho hành lá cắt khúc vào nữa là xong nè. Rắc thêm một chút tiêu và ớt cắt lát ăn kèm nếu thích. Vậy là món lòng xào dưa đã hoàn chỉnh rồi đấy các bạn. Thơm quá luôn các bạn ơi. Miếng lòng giòn giòn, dai dai, rất thơm. Ăn với dưa chua thì càng bắt cơm hơn nữa. Món này mà làm đồ nhắm thì cũng rất tuyệt luôn đó nha. Chúc các bạn thành công. Nếu thích cách chia sẻ cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.